Tô Soái, cháu gặp một đứa trẻ ở Hoa Thành, tầm khoảng 2-3 tuổi. Đường nét chân mày rất giống chú hai nhà họ Tô. Cả nốt ruồi đỏ ở khóe mắt cũng y hệt luôn. Cháu nói gì cơ? Đứa bé đang ở đâu? Mau nói cho ta biết. Cháu trai nhỏ của ta đã thất lạc nửa tháng trước. Cả nhà tìm đến phát điên rồi. Đứa bé đang ở ngay cạnh cháu. Là vợ cháu đã cứu bé từ tay bọn buôn người. Mau xem trên cánh tay đứa bé đó, có phải có một vết bớt hình trắng khuyết không? Có à, màu đỏ tươi ở trên cánh tay trái. Không sai đâu, nó chính là cháu trai út của ta, Tô Tính Vũ. Nửa tháng qua, người nhà ta khóc đến mở cả mắt rồi. Đình Uy, cảm ơn cháu, thật sự cảm ơn cháu. Không cần cảm ơn cháu đâu, người cứu bé là vợ cháu, Nam Uyển Uyển. Nam Uyển Uyển, chính là đồng chí Nam Uyển Uyển. Vừa lập công lớn mấy ngày trước sao? Đúng vậy, Nam Uyển Uyển chính là người đó. Nghe thấy hai chữ người đó, Nam Uyển Uyển thẹn thùng cúi đầu, đôi gò má ửng hồng như hoa đào. Vợ mình thật là đáng yêu. Ta sẽ báo ngay cho bố mẹ nó, để họ nhanh chóng đến đón thằng bé. Mẹ ơi, Đoàn Đoàn không đi, Đoàn Đoàn muốn theo mẹ. Tô Soái, Tính Vũ bị va đập ở đầu trong lúc mất tích, nên giờ không nhớ được gì cả. Cháu trai đáng thương của ta. Hay là thế này, chúng ta hẹn gặp ở quân khu Cẩm Giang đi. Chỗ tiền và tem phiếu này em cứ cầm lấy. Lát nữa em đi dạo trung tâm thương mại đi. Thích gì thì cứ mua, đừng có tiết kiệm cho anh. Anh đưa hết tiền cho em rồi thì anh dùng cái gì? Lương bổng thì vốn dĩ nên để vợ quản lý. Sau này chuyện trong nhà cứ để em quyết định, em làm chủ gia đình. Thế còn anh, có thuộc quyền quản lý của em không? Anh cũng thuộc về em quản mà Uyển Uyển. Anh dễ nuôi lắm, mỗi tháng chỉ cần để lại cho anh 10 đồng trong người là đủ rồi. Những chuyện khác em càng không cần lo. Anh tuyệt đối trung thành với hôn nhân, nên em cứ yên tâm tuyệt đối đi. Tin anh mới là lạ. Trong nguyên tắc, anh và nữ chính trọng sinh mới là một cặp mà. Anh nghiêm túc đấy, trong mắt anh, ngoại trừ vợ của mình ra, phụ nữ bên ngoài ai cũng một mũi hai mắt như nhau. Chẳng làm anh thấy hứng thú chút nào. Và lại, nhà họ Tạ có gia huấn, đã cưới vợ rồi thì nhất định phải có trách nhiệm với vợ và cuộc hôn nhân đến cùng. Vậy tự nhiên anh nói với em mấy chuyện này làm gì? Chỉ là muốn nói cho em biết đừng có suy nghĩ lung tung. Mọi chuyện đã có anh lo rồi, đi thôi. Tạ Đình Uy đưa tay xoa nhẹ lên đầu Nam Uyển Uyển, sau đó liền nhanh chóng quay người đi ra cửa. Cái người đàn ông này cũng xấu xa quá đi. Đầu tiên là chủ động giao nộp hết tài sản, lại còn nói lời ngọt ngào bày tỏ tình cảm, cuối cùng còn bồi thêm một cú xoa đầu thần thánh. Đây còn là đóa hoa cào lạnh trong nguyên tắc không vậy? Tối ngày hôm sau, Tạ Đình Uy đưa Nam Uyển Uyển về khu quân đội. Đoàn trưởng Tạ, anh đã về rồi. Nhiệm vụ lần này thuận lợi chứ, anh không bị thương gì chứ? Nhưng Tạ Đình Uy chẳng thèm liếc nhìn cô ta lấy một cái. Anh ấy đích thân đỡ Nam Uyển Uyển xuống xe. Sắc mặt Bạch Cần Cần lập tức khó coi. Cô ta là ai? Tại sao lại cùng về với đoàn trưởng Tạ chứ? Mùi giấm chua nồng nặc quá nha Đình Uy. Nữ đồng chí này là ai vậy? Không giới thiệu một chút sao? Chỉ là người lạ thôi. Ô, hóa ra là vậy. Em thấy nữ đồng chí này gọi anh ngọt ngào như vậy, cứ tưởng quan hệ giữa anh và cô ta không bình thường chứ. Nói bậy, vợ à, anh chỉ có quan hệ không bình thường với em thôi. Bạch Cần Cần nghe vậy như bị sét đánh ngang tai. Kiếp trước vào lúc này, Nam Uyển Uyển đáng lẽ đã phải đăng xuất từ lâu mới đúng. Mình không cam tâm. Mình biết rõ xu hướng phát triển của mấy chục năm tới. Mình mới là lựa chọn tốt nhất cho vị trí phu nhân tướng quân. Chào cô, tôi là Bạch Cần Cần, là quân y của đơn vị. Bạch Cần Cần giả vờ rộng lượng đưa tay ra, nhưng Nam Uyển Uyển chẳng thèm liếc nhìn cô ta lấy một cái. Cô trực tiếp khoác lấy cánh tay của Tạ Đình Uy. Tôi là Nam Uyển Uyển, vợ của Tạ Đình Uy. Con khốn này, Tạ Đình Uy là của mình. Sớm muộn gì tao cũng xử lý mày. Đoàn trưởng Tạ bình thường rất bận rộn, không có thời gian bầu bạn với cô đâu. Có việc gì cứ tìm tôi. Chồng à, ngày mai anh có bận không? Không bận. Vậy sáng mai cả nhà ba người chúng ta vào thành phố đi, để mua sắm thêm đồ nội thất và đồ dùng sinh hoạt nhé. Được thôi. Em thích ở kiểu nhà có sân vườn ấy, không muốn ở nhà lâu đâu. Được, anh đi làm đơn đăng ký ngay. Tức chết cô luôn, đồ đàn bà xấu xa. Con khốn này với cả thằng danh con kia đều đáng bay màu. Ha ha, Thiết Ngưu, thấy rồi chứ. Sau này chọn vợ nhất định phải tỉnh táo. Giống như loại tâm địa bất chính, biết do đối phương đã có vợ mà vẫn mặt dày sán tới như vậy, thì có đẹp đến mấy cũng không được lấy. Chỉ đạo viên, anh yên tâm, loại phụ nữ đó chỉ thích người có quyền thế thôi, không thèm nhìn chúng lính quèn như bọn em đâu. Vậy cũng phải cẩn thận. Ngộ nhỡ người đó quân quả hóa liều, vừa được ai là vồ lấy người đó thì sao? Đến lúc đó anh muốn dứt cũng không được.
Thật sao? Thế thì tôi phải cẩn thận rồi. Nam Uyển Uyển, chúng ta cứ chờ xem, tôi sẽ khiến cô biến đi ngay tối nay. Anh là vị tướng lạnh lùng chính trực, nhưng lại thủ tiết cả đời sau khi vợ mất. Kẻ trọng sinh nhắm vào quyền thế tương lai của anh. Sau khi hụt tay lại quay sang hãm hại người vợ Tào Khang của anh. Không xong rồi, Bạch Cần Cần gọi điện tố cáo. Chị dâu có vấn đề về tác phong. Hiện tại người của ban kiểm tra đang trên đường tới ký túc xá rồi. Cô ta muốn đăng xuất rồi. Vừa mới đến đã gây hấn với tôi, coi tôi là của hồng mềm dễ nắn chắc. Có giỏi thì cứ đến đây. Trong từ điển của tôi chưa bao giờ có hai chữ sợ hãi. Nam Uyển Uyển, này Từ Chí Bằng, anh hùng hổ dẫn người đến ký túc xá của tôi, lại còn hung tợn với vợ tôi. Anh muốn làm gì? Đồng chí Quách, hay là để anh nói đi. Đại đoàn trưởng, có người tố cáo vợ anh là Nam Uyển Uyển tác phong không chuẩn mực, lối sống xa hoa lãng phí nghiêm trọng, cho nên Nam Uyển Uyển phiền cô mở hết hành lý ra để kiểm tra. Kiểm tra thì được, nhưng nếu sau khi kiểm tra xong phát hiện tôi không có vấn đề tác phong, thì người tố cáo tôi phải công khai xin lỗi. Hơn nữa tôi yêu cầu đơn vị kỷ luật người đó. Thế này thì hơi quá đáng rồi đấy. Tôi vừa đến đơn vị đã bị người ta vu khống bôi nhọ vô căn cứ thế này. Tôi không thể chấp nhận được nếu đơn vị không quản. Để mặc tôi bị người ta bắt nạt, tôi sẽ kiện lên trung ương. Tôi không tin nỗi oan của mình không có ai thụ lý. Đại đoàn trưởng, anh không quản vợ mình à? Cứ để cô ta làm loạn thế này sao? Nhưng Di Uyển Uyển nhà tôi nói cũng là ý của tôi. Hôm nay dù có phải cởi bỏ bộ quân phục này, anh cũng sẽ đưa Uyển Uyển đi đòi lại công bằng cho em ấy. Khá lắm chàng trai, có khí phách. Tô soái, sao ngài lại tới đây? Chuyện của con bé Uyển ta nghe nói rồi, Đình Uy con cứ yên tâm. Chuyện của con bé Uyển, lão già này sẽ đứng ra làm chủ. Trời đất, đây chẳng phải là vì lão soái Tô từng được báo chí đưa tin sao? Còn có tư lệnh Hàn, sư đoàn trưởng Triệu, tham mưu trưởng Tần, đều đến để chống lưng cho vợ của đoàn trưởng Tạ kia. Nam Uyển Uyển này rốt cuộc có lai lịch thế nào? Này chị dâu, nghe nói nhà chị sau khi xuất ngũ sẽ đưa chị đến thành phố mới sinh sống hả? Ôi, còn sớm lắm. Tìm nhà ở nơi khác khó quá chừng. Mãi mà chẳng thấy căn nào ưng ý cả. Thuê nhà cứ dùng 58 đồng thành, vừa khỏe vừa tiết kiệm. Cực nhiều nguồn nhà, chủ nhà cho thuê trực tiếp, không mất phí trung gian, tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin tìm khách, tôi đề xuất 58 đồng thành. Đúng là đã giúp tôi một bàn thua trông thấy. Con bé Uyển, cảm ơn con. Cảm ơn con đã cứu Tĩnh Vũ nhà ta. Tô soái, ngài khách sáo quá, chỉ là việc nhỏ thôi ạ. Tô soái, xin ngài hãy đứng ra làm chủ cho Uyển Uyển. Cô ấy vừa mới đến quân đội, đã vô duyên vô cớ bị người ta vu khống là có vấn đề về tác phong, chẳng có chút bằng chứng đã chạy đến khám xét rầm rộ. Tư lệnh Hàn, quân khu của các anh nên chấn chỉnh lại cho đàng hoàng đi. Dám nghi ngờ mối lương duyên được lão lãnh đạo công nhận. Ai cho các người cái gan đó? Lương duyên trời định gì chứ? Tiểu Lưu, Tiểu Ngô, mang tấm biểu ngữ qua đây cho mọi người nhìn cho rõ. Mọi người thấy vậy, liền hít ngược một hơi khí lạnh. Hóa ra là bút tích của vị lão lãnh đạo đó. Bây giờ sự thật đã rõ ràng, vậy nên người đã tố cáo vợ tôi là ai? Có phải nên lôi ra đây xin lỗi vợ tôi trước mặt mọi người không? Lam Tuấn Phi, đi đưa đồng chí Bạch tới đây. Rõ. Chắc giờ này Nam Uyển Uyển đã bị bắt rồi nhỉ? Lát nữa mình sẽ đi an ủi Tạ Đình Uy. Nhân cơ hội này khiến anh ấy yêu mình. Đồng chí Bạch, đi theo tôi một chuyến, thủ trưởng tìm cô. Thủ trưởng tìm tôi có chuyện gì? Cô đã làm gì mà còn không tự biết sao? Nhanh cái chân lên, đừng lề mề nữa. Tư lệnh và mọi người vẫn đang đợi đấy. Cô ăn nói với tôi kiểu gì thế hả? Tôi chính là phu nhân trung đoàn trưởng tương lai đấy. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Thủ trưởng, đã đưa người đến rồi. Sao lại có thể như vậy? Rõ ràng mình đã tố cáo Nam Uyển Uyển rồi mà. Tại sao cô ta lại không hề hấn gì? Bạch Cần Cần, cô dám vu khống người nhà quân nhân. Cô còn bịa đặt thông tin để tố cáo đồng chí Nam Uyển Uyển, cho đồng chí Nam Uyển Uyển vào quân đội. Biết bao nhiêu là ảnh hưởng xấu. Tôi không vu khống, phong cách sống của cô ta rõ ràng có vấn đề. Có giỏi thì để tôi tự mình kiểm tra hành lý của cô ta. Đúng là ăn nói hàm hồ. Nếu cô ta muốn kiểm tra thì cứ kiểm tra đi, để tránh sau này lại có kẻ đột nhiên tung tin đồn nói tôi có nghi vấn hưởng lạc tư bản chủ nghĩa.
Nam Uyển Uyển nói xong liền mở vali ra. Chỉ thấy bên trong toàn là đồ dùng hàng ngày và đồ ăn. Bạch Cần Cần lập tức ngớ người. Chuyện này sao có thể chứ? Bạch Cần Cần bị nghi ngờ tố cáo ác ý gây tổn hại nghiêm trọng đến danh dự và sự trong sạch của đồng chí Nam Uyển Uyển. Bây giờ hãy xin lỗi đồng chí Nam Uyển Uyển ngay lập tức. Tôi xin lỗi. Nói to lên tôi không nghe thấy. Đồng chí Nam Uyển Uyển, tôi xin lỗi. Tôi không nên ác ý phỉ báng cô, càng không nên khi chưa làm. Rõ ràng mọi chuyện đã tố cáo cô. Hy vọng cô đại nhân đại lượng tha lỗi cho tôi lần này. Hừ, cô cũng biết là mình ác ý à? Vậy cô lấy tư cách gì mà đòi tôi tha thứ? Xin lỗi, tôi không nên ác ý phỉ báng cô. Hy vọng cô đại nhân đại lượng tha lỗi cho tôi lần này. Cô cũng biết là mình ác ý à? Đã là cố tình làm vậy thì cô lấy tư cách gì mà đòi tôi tha thứ? Tôi đã xin lỗi rồi còn gì. Cô còn muốn thế nào nữa? Sao cái người này lại hẹp hòi như vậy chứ? Tôi chính là hẹp hòi như vậy đấy. Nếu mỗi người phạm lỗi chỉ cần một câu xin lỗi nhẹ nhàng, tôi không cố ý là có thể được tha thứ. Vậy thì còn cần công an để làm gì nữa? Hay là tôi trực tiếp vặn cái đầu của cô xuống, sau đó đứng trước cái đầu của cô mà nói lời xin lỗi, rằng tôi không nên lỡ tay quá nặng mà vặn mất tiêu cái đầu của cô nhé. Cái miệng nhỏ này độc địa thật đấy, khiến mọi người không nhịn được mà cười bò. Bạch Cần Cần tức đến mức đầu bốc khói luôn. Nam Uyển Uyển rõ ràng là cố ý làm cho cô ta bẽ mặt trước đám đông, khiến cô ta bị mất mặt, xấu hổ không để đâu cho hết. Đoàn Đoàn thì hai mắt sáng lấp lánh, vô cùng ngưỡng mộ Nam Uyển Uyển. Mẹ giỏi quá, đỉnh thật đấy, bình thường thôi, hạng 3 thế giới thôi mà. Lão tạ vớ được vợ hiền thật đấy. Đúng rồi Lâu Cương, nghe nói sau khi xuất ngũ cậu định tới thành phố mới sống hả? Còn sớm lắm, tìm nhà ở nơi khác khó quá. Tìm mãi mà vẫn chưa thấy căn nhà nào ưng ý để thuê. Phải dùng 58, con mới an tâm mà lại tiết kiệm. Cực nhiều nguồn nhà, chủ nhà cho thuê trực tiếp, không có phí trung gian, tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin, tôi đều chọn 58com. Đúng là giúp tôi một việc lớn rồi, Lan Tuấn Phi. Lưu Cương, đưa Bạch Cần Cần về đơn vị, nhốt vào phòng biệt giam. Cái gì? Nhốt biệt giam? Bạch Cần Cần sững sờ như sét đánh ngang tai. Không. Thủ trưởng, tôi không làm gì sai, ông không được nhốt tôi không phục. Mang đi, buông tôi ra, thả ra, tôi không nói sai. Nam Uyển Uyển vốn dĩ là tiểu thư tư bản, thành phần của cô ta có vấn đề. Hừ, đúng là ngoan cố. Bạch Cần Cần, cô làm sai không những không biết tự kiểm điểm, mà còn ở đây vu khống, phỉ báng, cố ý hãm hại đồng chí Nam Uyển Uyển, người vừa được trao tặng huân chương hạng nhất. Người có đạo đức suy đồi thực sự, hãy báo cho viện trưởng bệnh viện quân y đình chỉ mọi công tác của Bạch Cần Cần. Còn về hình thức kỷ luật sẽ được quyết định sau khi họp bàn bạc. Rõ, mau đưa cô ta đi. Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Nam Uyển Uyển sao có thể được trao tặng huân chương chứ? Kiếp trước rõ ràng không hề có những chuyện này. Bạch Cần Cần hoàn toàn ngây dại. Lúc bị kéo đi thậm chí còn quên cả phản kháng. Sau đó cả nhóm tới nhà sư trưởng Triệu, Cảnh Vũ. Lại đây với mẹ, để mẹ ôm con một cái nào. Mẹ, Đoàn Đoàn đúng là đã gọi mẹ, nhưng người bé gọi lại là Nam Uyển Uyển. Mọi người lập tức ngẩn ngơ. Sao Cảnh Vũ lại gọi Uyển Uyển là mẹ? Cảnh Vũ từng bị thương ở đầu, ký ức trước kia mất sạch rồi. Uyển Uyển đã cứu thằng bé. Thằng bé theo bản năng coi Uyển Uyển là mẹ. Hóa ra là vậy, cháu nội tội nghiệp của bà. Tinh Vũ con chịu khổ rồi, đều là lỗi của mẹ. Con nhớ lời mẹ dặn con không? Mẹ và bà nội, nhớ con đến phát khóc rồi, con qua ôm họ đi. Bảo họ đừng khóc nữa nhé. Vâng, cục bột nhỏ ngoan ngoãn gật đầu. Thằng bé tiến về phía Vương Tĩnh và Tô Lạo Thái Thái. Mẹ, bà nội đừng khóc nha. Mẹ con nói khóc nhè là không xinh đâu. Được, không khóc. Bà nghe Tính Vũ, chúng ta không khóc. Tính Vũ của bà đây rồi. Cháu đang chờ đây. Bà không khóc nữa, cho cháu ôm bao lâu cũng được. Sau khi Đoàn Đoàn nhận người thân xong, cả gia đình mới hoàn toàn yên tâm. Họ quay sang quan tâm đến Nam Uyển Uyển. Con bé Uyển à, sau này cháu có dự định gì chưa? Muốn tìm công việc thế nào cứ nói với ông nội Tô, ông sẽ nhờ người sắp xếp cho cháu. Nam Uyển Uyển nghe vậy liền quay sang nhìn Tạ Đình Uy, vốn định hỏi ý kiến của anh ấy. Ai ngờ ông nội Tô lại hiểu lầm. Cháu muốn làm công việc gì? Cứ nói thẳng ra đi. Nếu thằng nhóc Đình Uy không cho cháu đi làm, ông sẽ gọi điện cho ông nội nó ngay, để ông nội nó mắng cho một trận. Chỉ cần Uyển Uyển muốn đi làm, dù cô ấy làm gì cháu cũng ủng hộ. Tốt lắm chàng trai.
Thế mới đúng chứ. Uyển Uyển, công việc ở bệnh viện quân khu thế nào? Nếu cháu thích, ông nội tôi sẽ chào hỏi viện trưởng một tiếng, sắp xếp cho cháu vào đó làm việc. Nếu không muốn vào bệnh viện thì chúng ta vào nhà máy. Và đó là một công việc gì đó nhẹ nhàng. Làm kế toán cũng khá nhàn đấy. Đại lầu bách hóa cũng được, việc nhẹ lương cao. Bảo chú hai Tô của cháu lên phố mua cho cháu một chiếc xe đạp. Sau này đi làm, cháu cứ đạp xe đi là được. Nam Uyển Uyển nghe mà ngẩn người. Hóa ra công việc cũng có thể lựa chọn như vậy sao? Đây đúng là rơi vào hũ mặt rồi. Nhưng cuối cùng, cô vẫn từ chối. Cảm ơn ý tốt của mọi người. Chỉ là tạm thời cháu vẫn chưa có ý định đi làm. Em định sẽ cùng với Đình đi sinh một đứa con. Chúng ta đã kết hôn hơn nửa năm rồi. Nếu không tranh thủ có con, người ngoài sẽ lại lời ra tiếng vào mất. Tạ Đình Uy nghe vậy, cơ thể bỗng chốc khựng lại. Uyển Uyển thực sự bằng lòng sinh con cho anh sao? Những người khác lại hiểu lầm. Này Đình Uy, có phải cậu gây áp lực cho con bé Uyển không đấy? Vợ chồng trẻ muốn có con là chuyện tốt mà. Uyển Uyển, bà Tô ủng hộ cháu. Thằng nhóc Đình Uy sức khỏe rất tốt. Ta thấy sức khỏe của cháu cũng không tệ. Hai đứa đừng nói là sinh một đứa, sinh 10 hay 8 đứa cũng không thành vấn đề. Nam Uyển Uyển nghe xong, xấu hổ đỏ bừng mặt, vội vàng chào tạm biệt mọi người. Tạ Đình Uy thì tâm trạng đang rất tốt, suốt dọc đường đều nở nụ cười. Suýt chút nữa dạ cho mấy cậu lính mới bay màu. Vị sĩ quan vốn lạnh lùng như băng, từ khi nghe vợ nói muốn sinh con cho mình, nụ cười trên môi không tài nào giấu nổi. Suýt chút nữa dạ cho mấy cậu lính mới bay màu. Trời ơi, trung đoàn trưởng của chúng ta đang cười kìa. Còn cười một cách xuân tình phơi phới nữa. Đây có còn là vị trung đoàn trưởng mặt lạnh của chúng ta không? Con phải nói sao? Có cô vợ đẹp hơn tiên thế kia ở bên cạnh. Dù là tảng băng thì cũng tan chảy thành nắng ấm thôi. Chị dâu của chúng ta xinh đẹp thật đấy. Chỉ tiếc là đóa hoa nhài lại cắm trên tảng băng. Chị dâu thiệt thòi quá rồi, nghe thấy mọi người nói vậy. Tạ Đình Uy lập tức đanh mặt lại. Các cậu rảnh rỗi quá nhỉ? Tất cả chạy 10 vòng quanh sân tập. Này lập tức cho tôi. Đám đông sợ hãi giải tán, chạy thục mạng trên sân. Nam Uyển Uyển chỉ thấy buồn cười. Họ có vẻ rất sợ anh, chỉ cần em không sợ anh là được. Sau đó Tạ Đình Uy đưa cô đi chọn nhà ở khu gia đình. Nam Uyển Uyển vừa nhìn đã ưng ngay. Một căn nhà có sân vườn, đằng kia vẫn còn vài chỗ trống nữa. Nếu em không thích, anh sẽ đưa em sang đó xem thử. Không cần đâu, cứ chốt ở đây đi. Uyển Uyển, em không cần phải gượng ép bản thân. Không thích thì nhất định phải nói ra. Có được câu nói này của anh, Nam Uyển Uyển cũng không khách sáo nữa. Em muốn dỡ nó ra để sửa một nhà vệ sinh riêng, kiểu có cả phòng tắm vòi sen ấy. Sau đó lắp hệ thống sưởi bên trong. Như vậy sau này trời lạnh đi tắm sẽ không bị lạnh nữa. Đều nghe theo em, bất kể Nam Uyển Uyển nói gì. Tạ Đình Uy đều cưng chiều đồng ý. Đột nhiên anh nắm lấy bàn tay nhỏ của Nam Uyển Uyển. Còn gì cần sửa sang lại nữa không? Con muốn cải tạo lại cả anh nữa. Đoàn trưởng Tạ có cho cải tạo không? Nam Uyển Uyển chiêu xong là chạy mất. Tạ Đình Uy đứng hình mất 5 giây rồi vội vàng đuổi theo. Một lát sau, hai người mới vui vẻ tiếp tục sửa sang căn phòng. Đây là bản vẽ cải tạo sân nhỏ em vừa vẽ xong. Được, muốn sửa thế nào cũng chiều theo ý em. Sau đó hai người đến thôn tìm thợ mộc đặt đồ gỗ. Ông nội ơi, anh Tạ, chú Tạ dẫn theo một chị, trông xinh đẹp tuyệt trần luôn. Đến nhà mình rồi ạ. Đoàn trưởng Tạ mau vào nhà ngồi. Thợ Mạnh, vợ tôi muốn đặt làm một bộ đồ gỗ. Tôi đưa cô ấy qua xem thử. Thợ Mạnh, ông xem bản thiết kế này xem có làm được không? Mấy ngày thì xong à? 12 ngày là xong. Cô bé, nét vẽ của cô tốt thật đấy. Tôi làm thợ mộc mấy chục năm rồi, mà bản vẽ mẫu vẫn còn sơ sài lắm. Ông quá khen rồi. Thợ Mạnh, ông tính tiền công đi ạ. Hai người đưa 23 đồng là được. Cháu gửi trước 5 đồng tiền cọc, số còn lại đợi lúc qua lấy đồ cháu sẽ gửi ông nốt. Được, không vấn đề gì. Sau đó hai người quay về ký túc xá. Tạ Đình Uy liền nộp hết gia tài của mình lên. Nam Uyển Uyển nhìn rõ số không trên sổ tiết kiệm, cả người đều sững sờ. 5.000 đồng. Sao lại có nhiều tiền như vậy? Một phần là tiền lương của anh, ngoài ra vì đã nhập ngũ 9 năm, mỗi tháng còn có thêm 15% phụ cấp. Phần lớn là tiền thưởng nhiệm vụ mấy năm nay, đơn vị thưởng cho anh. Anh tham gia hầu như đều là những nhiệm vụ mật, có độ khó cực kỳ cao. Lần nào trước khi đi làm nhiệm vụ cũng phải viết di chúc. Lần nguy hiểm nhất, suýt chút nữa là đã không thể tỉnh lại, nên tiền thưởng tương ứng cũng rất cao.
Nam Huyền Huyền nghe vậy thì đau lòng cho Tạ Đình Uy vô cùng. Em biết anh yêu quân ngũ, em sẽ không ngăn cản anh đi làm nhiệm vụ. Nhưng em chỉ có một yêu cầu duy nhất. Dù trong hoàn cảnh nào cũng nhất định phải sống. Cho dù có tàn phế tay chân, chỉ cần còn một hơi thở để trở về đơn vị, em đều sẽ cứu sống được anh. Anh tin em, được, anh hứa với em. Sau này đi làm nhiệm vụ, nhất định sẽ sống sót trở về gặp em, dù có phải đăng xuất, cũng phải đợi gặp được em rồi mới hẹo. Phi phi phi. Phi phi phi, được, đều nghe theo Uyển Uyển. Ngày hôm sau, hai người tiễn biệt Đoàn Đoàn đang quyến luyến không rời. Sau khi chia tay nhà Tô Soái, lại gọi điện thoại cho ông bà nội của Tạ Đình Uy. Kiếp trước Nam Huyền Huyền chưa từng tiếp xúc với người nhà họ Tạ, làm họ đau lòng. Kiếp này, cô muốn hiếu thảo với họ thật tốt. Tối hôm đó, Tạ Đình Uy lại chạy đến ký túc xá của Lam Tuấn Phi để chen chúc cùng cậu ta. Tôi nói này lão Tạ, anh và chị dâu là vợ chồng hợp pháp mà, sao vậy hả? Sao anh cứ nhất định phải chiếm ký túc xá của tôi? Cậu tưởng tôi không muốn sao? Tôi chỉ sợ mình không kìm lòng được. Lam Huyền Huyền sợ hãi thì sao? Dù sao thì thời gian cũng đã qua rồi, chờ thêm nửa tháng nữa thì có sao? Cái đồ độc thân như cậu thì hiểu cái gì? Để sớm có con với vợ mình. Những ngày sau đó Tạ Đình Uy đi sớm về khuya mỗi ngày, kéo theo Lam Tuấn Phi đến chân núi vận chuyển đá và bùn đất. Cùng lúc đó, Nam Huyền Huyền cũng dậy thật sớm, dùng nước linh tuyền trong không gian và dược liệu để chế dược hoàn. Huyền Huyền em dậy chưa? Anh mang bánh bao thịt và cháo cho em đây. Em dậy rồi. Đây là dược hoàn em đã chế biến ở nhà trước đó, có thể điều dưỡng những vết thương cũ trong người anh. Có dám ăn không? Tạ Đình Uy ngẩn người một lát, liền không chút do dự đem viên thuốc bên cạnh miệng, nuốt ngay vào bụng. Giây tiếp theo liền cảm thấy vùng bụng ấm nóng, cơ thể bỗng chốc trở nên nhẹ nhõm hơn nhiều. Anh không sợ là thuốc độc sao? Anh tin em, nếu thật sự là thuốc độc thì anh cũng cam lòng. Lọ này anh hãy mang theo bên mình nhé. Bên trong còn có 99 viên nữa, mỗi ngày 3 bữa sáng trưa tối, mỗi bữa một. Đợi anh dùng hết, em sẽ lại đưa thêm cho anh. Sau đó Nam Huyền Huyền muốn trồng ít rau ở trong sân. Lúc ra ngoài mua hạt giống, cô đột nhiên nghe được một tin tức: Bách Cần Cần đã bị đuổi việc. Mà nguyên nhân lại khiến người ta nghe xong không nhịn được mà bật cười thành tiếng. Vị sĩ quan mặt lạnh si tình vợ mình. Sau khi vợ mất sớm, anh đã thủ thân suốt đời. Người nữ trọng sinh sau khi biết được cốt truyện, bèn tìm mọi cách để nịnh bợ anh, còn cố ý hãm hại vợ của anh. Lần này đã hoàn toàn chọc giận vị sĩ quan mặt lạnh rồi. Chị dâu, chị vẫn chưa biết đâu nhỉ? Bách Cần Cần bị quân đội khai trừ rồi. Biết lý do khai trừ cô ta là gì không? Có mấy tội trạng lận đó. Thông báo đã được dán lên hết rồi. Nói cô ta khô môi múa mép, vu khống quân quyến, ác ý phỉ báng người có công. Tổng hợp tội danh, phạt khai trừ quân tịch. Còn có một điều nữa. Nói tới đây, Chu Hồng Anh có chút ấp úng. Nam Huyền Huyền nhất thời thấy tò mò. Còn một điều gì nữa mà khó nói ra vậy? Chị dâu, em nói ra chị đừng có cười nha. Thật ra điều nổi bật nhất trên thông báo đó, nó là Bạch Cần Cần nhiều lần quấy rối trai nhà lành, có ý đồ xấu với Tạ đoàn trưởng. Hành xấu này đã gây ra cho Tạ đoàn trưởng những tổn thương tâm lý và tinh thần rất nghiêm trọng. Nam Huyền Huyền nghe xong không nhịn được cười thành tiếng. Không cần nghĩ cũng biết, tội danh này là do ai viết rồi. Trai nhà lành ư? Sao Tạ Đình Uy lại nghĩ ra được mấy chữ này nhỉ? Vậy giờ anh ấy ở đâu? Vẫn bị nhốt trong phòng giam chưa được thả sao? Hay là đã rời khỏi quân đội rồi? Chắc là vẫn còn ở trong phòng giam chưa ra đâu. Cùng lúc đó, tại phòng giam quân đội, Bách Cần Cần liên tục đòi gặp lãnh đạo quân đội. Tôi nói lại lần nữa, tôi muốn gặp thủ trưởng. Tôi có chuyện rất quan trọng muốn báo cáo. Ngoài mấy vị thủ trưởng ra, ai tới tôi cũng không nói. Kiếp trước cô ta từng đọc được một bản tin. Ở một nơi nào đó vùng biên giới có chôn giấu một lô đồ cổ mà người nước Anh đào chưa kịp mang đi, bao gồm đồ sứ và vàng bạc. Nếu cô ta đem tin tức này tiết lộ sớm cho cấp trên, vậy thì việc cô ta bị khai trừ quân tịch sẽ có bước ngoặt. Mau đi báo cáo đi. Trễ này tình báo quan trọng. Các anh có gánh nổi hậu quả không? Lính gác thấy phiền không chịu nổi, đành phải lên báo cáo với cấp trên. Đồng chí Bạch nói cô ta có chuyện rất quan trọng, muốn báo cáo trực tiếp với đồng chí thủ trưởng. Còn nói nếu chúng tôi làm trễ nải tình báo thì hãy cẩn thận cái đầu của mình. Đến quân khu tìm tư lệnh và tham mưu trưởng Tần, mời họ qua phòng biệt giam một chuyến. Còn có trung đoàn trưởng Tạ, gọi luôn anh ta đi cùng. Để tôi nghe thử xem Bách Cần Cần có thể nói ra tình báo quan trọng gì. Rất nhanh, mấy người họ đã đến phòng biệt giam. Bách Cần Cần, cô làm loạn lâu như vậy, gọi chúng tôi đến đây, rốt cuộc là muốn nói gì? Tôi biết, ở một nơi tại biên giới có chôn giấu một lô đồ cổ gốm sứ mà người nước Anh đào chưa kịp mang đi, cùng với rất nhiều tiền bạc và tài sản.
Chỉ riêng Đại Hoàng Ngư đã có hơn 2 triệu lượng. Mọi người nghe xong ai nấy đều kinh ngạc tới mức không thốt nên lời. Nhưng Tạ Đình Uy lại không tin lấy một chữ. Bạch Cần Cần, cô có biết hậu quả của việc theo dệt tin giả là gì không? Trung đoàn trưởng Tạ yên tâm, từng lời tôi nói đều là thật và có giá trị. Nếu không tin, các người có thể báo cáo lên trên để lãnh đạo cấp cao cử người đi xác minh. Chúng tôi đương nhiên sẽ xác minh. Nhưng biên giới tỉnh Vân xa xôi như vậy, một người phụ nữ như cô làm sao biết được chuyện này? Bạch Cần Cần lập tức bị hỏi cứng họng. Cô ta đương nhiên không thể nói mình trọng sinh về, chỉ đành tùy tiện bịa ra một lý do. Tôi vô tình nghe lén được cuộc trò chuyện của hai tên trộm. Chúng bảo ở biên giới chôn rất nhiều báu vật, đợi khi có cơ hội sẽ đào chúng lên. Như vậy là chúng sẽ phát tài to. Thế tại sao lúc đó cô không báo cáo, mà phải đợi đến tận bây giờ mới nói? Ánh mắt của Tạ Đình Uy ngày càng sắc lẹm. Bạch Cần Cần bị anh nhìn đến mức tim gan run rẩy. Lúc đó tôi sợ quá mà. Tôi nhất thời quên mất, vừa mới đột nhiên nhớ ra thôi. Tốt nhất là như vậy. Nếu không thì cô cứ đợi bóc lịch đi. Nếu những gì cô nói là sự thật, lãnh đạo cấp trên sẽ không để cô chịu thiệt đâu. Trông chừng cô ta. Đình Uy, cậu nên chuẩn bị tâm lý đi. Nếu những gì Bạch Cần Cần cung cấp là thật, thì việc cô ta bị khai trừ sẽ có chuyển biến. Dù sao thì Long Quốc đang trong thời kỳ kinh tế và vật tư cực kỳ thiếu thốn. Nếu số lượng lớn vàng bạc châu báu đáng kinh ngạc này là thật, thì những lỗi lầm trước đây của Bạch Cần Cần hoàn toàn có thể lấy công chuộc tội. Đây đều là lời nói một phía của Bạch Cần Cần. Những gì cô ta vừa nói, tôi một chữ cũng không tin. Dù sao thì cũng phải báo cáo việc này lên trên đã. Thật hay giả thì cấp trên tự nhiên sẽ cử người đi xác minh. Đình Uy, cậu về nói với Uyển Uyển một tiếng, để cô ấy còn biết đường mà tính. Tạ Đình Uy đầy vẻ buồn bực quay về ký túc xá, nhưng lại không biết nên mở lời chuyện này thế nào. Nam Uyển Uyển thấy vậy thì thót tim hỏi, có chuyện gì thế? Có phải ở đơn vị xảy ra chuyện gì không? Uyển Uyển, Bạch Cần Cần cô ta đã cung cấp cho lãnh đạo một địa chỉ và nói rằng ở đó có chôn giấu kho báu mà người nước Hoa năm xưa bại trận, không kịp mang theo khi tháo chạy. Số lượng rất lớn. Nếu tình hình đúng như vậy, thì cô ta sẽ không bị khai trừ nữa. Ai ngờ khi nghe anh nói vậy, Nam Uyển Uyển không những không tức giận, mà còn bật cười thành tiếng. Em đã nói rồi mà. Nam Uyển Uyển em xuyên không tới đây chính là để khắc chế nữ chính trùng sinh Bạch Cần Cần này.